Ban biên tập xin kính chào quý vị và các bạn. Chào mừng các bạn đến với Bí mật người nổi tiếng. Các bạn nhớ bấm đăng ký kênh và theo dõi những bản tin của chúng tôi ngày hôm nay nhé. Trong bản tin ngày hôm nay, chúng tôi sẽ tiếp tục đưa đến cho các bạn thông tin. Tiểu sử nghệ sĩ ưu tú Tiến Hợi, người đóng vai Bác Hồ thành công nhất. Nhắc đến người từng thể hiện hình tượng Bác Hồ trên sân khấu và phim ảnh, nhiều người thường nhắc ngay đến nghệ sĩ ưu tú Tiến Hợi. Những lần ông đóng vai Bác Hồ ở từng giai đoạn lịch sử, và trong những tác phẩm sân khấu, phim ảnh khác nhau thường để lại nhiều ấn tượng và xúc động sâu đậm đối với người xem. Mà cũng chẳng hiểu sao cuộc đời của ông, số phận của ông, từ người vợ đầu gối tay ấp tới hai cậu con trai đến tuổi trưởng thành luôn gắn với một sự kiện nào đó về Hồ Chủ tịch. Cha Tiến Hợi là người ở thành phố Vinh, Nghệ An, mẹ ông là người Hà Nội. Cha gặp mẹ rồi hai người nên duyên vợ chồng. Mẹ sinh ông ra tại mảnh đất thủ đô vào những năm kháng chiến chống Mỹ 1959. Phải chăng chính vì vậy mà trong ông vẫn có giữ âm chất giọng xứ Nghệ, để mỗi lần diễn xuất cần biểu đạt truyền cảm giọng nói của vị cha già dân tộc, khán giả thấy thật gần gũi và thân thương là vậy. Nghệ sĩ ưu tú Tiến Hợi sinh năm 1959, quê cha ở Nghệ An, quê mẹ ở Hà Nội. Ông nổi tiếng với nhiều lần đóng vai Bác Hồ thành công trên màn ảnh và sân khấu kịch. Không chỉ có ngoại hình rất giống Bác, nghệ sĩ ưu tú Tiến Hợi còn xuất sắc trong việc lột tả thần thái, cốt cách của người ông hùng dân tộc. Lần đầu tiên ông thể hiện hình tượng Chủ tịch Hồ Chí Minh là năm 1987, trong vở kịch Đêm Trắng của Đoàn Nghệ thuật Trường Sơn Quân khu 2, tác giả Lưu Quang Hà, đạo diễn, nghệ sĩ nhân dân Doãn Hoàng Giang. Nghệ sĩ ưu tú Tiến Hợi kể, năm 1987, khi tôi đang công tác ở Đoàn Nghệ thuật Quân khu 2, thì đoàn của tôi có nhận được kịch bản của tác giả Lưu Quang Hà. Kịch bản có tên Đêm Trắng. Trong kịch bản này có hình tượng Chủ tịch Hồ Chí Minh ở giai đoạn 1947-1948. Nhận được kịch bản, lãnh đạo đoàn khá bối rối vì không biết chọn ai đóng vai Bác Hồ. Nhiều ý kiến đưa ra, định sẽ mời các nghệ sĩ từng đóng vai Bác Hồ tham gia vở diễn, nhưng nếu như thế thì mỗi lần mang vở diễn này đi các nơi sẽ hơi vất vả. Cuối cùng, lãnh đạo đoàn quyết định kiểu gì, cũng sẽ phải chọn ra một người trong đoàn đóng vai Bác Hồ. Thời kỳ đó, tôi mới 28 tuổi, người rong ròng cao 1m7, hơi gầy nặng khoảng 53kg, giọng nói cũng hao hao giọng Bác Hồ. Mọi người nhìn nhận tôi hao hao giống Bác nhất đoàn nên đã cử tôi đi hóa trang. Khi tôi đến nhà nghệ sĩ ưu tú Nhữ Đình Nguyên hóa trang thì mất 1 tiếng đồng hồ mới làm xong. Hóa trang xong, chụp ảnh thử, ai cũng ngỡ ngàng vì giống Bác quá. Tôi xem ảnh, cũng không thể ngờ khi mình hóa trang xong lại giống hình ảnh Bác Hồ đến vậy. Nam nghệ sĩ cho biết, khi được lãnh đạo đoàn giao thể hiện hình tượng Bác Hồ, ông rất lo lắng và áp lực. Nhiều đêm ông phải thức trắng vì suy nghĩ, bởi đó là lần đầu tiên ông vào vai Bác Hồ, một hình tượng nhân vật rất thiêng liêng và cao cả đối với mỗi người dân Việt Nam. Bên cạnh đó, các cảnh Bác Hồ xuất hiện trong vở diễn cũng rất nhiều và thoại cũng rất nhiều. Vì lẽ đó, nghệ sĩ ưu tú Tiến Hợi đề xuất với lãnh đạo đoàn cho ông được xem một loạt các phim tư liệu về Bác. Ông đến Đài Tiếng Nói Việt Nam và các trung tâm lưu trữ, để lục lại các băng tư liệu ghi lại các cuộc nói chuyện của Bác Hồ với đồng bào, để nghe lại. Trong 2 tháng trời tập vở, ngày nghệ sĩ lên sàn tập, chiều lại về mở băng đĩa tư liệu ra xem, tối về mở băng tiếng ra nghe. Tôi đã nghe rất nhiều. Nghe để làm sao tôi thấm được tông giọng của Bác và luyện để tôn giọng của tôi với Bác hòa làm một. Khi tôi xem băng đĩa, tôi nghiên cứu rất kỹ từng dáng đi, dáng ngồi và phong cách Bác nói chuyện với mọi người. Riêng về thần thái của hình tượng nhân vật Bác Hồ thì khi nghệ sĩ ưu tú Nhữ Đình Nguyên hóa trang cho tôi có bảo, ánh mắt tôi sâu, trong ánh mắt toát lên sự nghị lực, dáng lại rong ròng cao và có nét hao hao giống Bác. Đó là một lợi thế cực kỳ lớn để khi tôi hóa thân thành Bác Hồ trên sân khấu ở vở đầu tiên, nghệ sĩ ưu tú Tiến Hợi nói. Theo nghệ sĩ ưu tú Tiến Hợi, cái khó nhất khi thể hiện hình tượng Bác Hồ trong vở kịch Đêm Trắng chính là phải làm sao thể hiện rõ nét nhất cốt cách và cá tính của Bác ở giai đoạn lịch sử đó. Và để làm được điều đó, nam nghệ sĩ không chỉ nỗ lực nghiên cứu, kiên trì tập luyện, mà còn tham vấn ý kiến của rất nhiều người để mỗi khi bước lên sân khấu là mang đến cảm xúc chân thật nhất cho người xem. Những cảm xúc lắng đọng không bao giờ quên. Nam nghệ sĩ nhớ mãi kỷ niệm khi đoàn đưa vở kịch Đêm Trắng lên công diễn ở Nhà hát lớn Hà Nội. Có một lần khi diễn xong, ông vào hậu trường để tẩy trang thì ông Vũ Kỳ, thư ký nhiều năm của Bác Hồ vào tận nơi ôm lấy nam nghệ sĩ khóc. Lúc đó, nam nghệ sĩ cũng không kìm được nước mắt nên khóc theo. Lúc đó, tôi khóc vì hạnh phúc và tự hào, còn bác Vũ Kỳ thì khóc vì xúc động. Bác nói với tôi, cảm ơn Tiến Hợi. Không ngờ Tiến Hợi trẻ như thế này mà thể hiện vai Bác Hồ gần gũi, sống động, thân mật quá. Tiến Hợi cố gắng nghiên cứu, tìm tòi, sáng tạo và thể hiện tốt hơn nữa hình tượng Bác Hồ trong sự nghiệp của mình. Rồi có một lần, khi kết thúc vở diễn, ông chị em nghệ sĩ ra chào khán giả, thì tôi thấy bác đại tướng Võ Nguyên Giáp đi lên. Lúc đó, tôi thấy khóe mắt của bác đại tướng có nước mắt nhưng miệng bác lại cười rất tươi.
bác lại gần bắt tay rồi trao hoa cho tôi và chỉ nói được đúng 2 từ cảm ơn. Tôi lúc đó cũng rưng xúc động, tay nhận hoa mà nước mắt cũng trào dâng. Hình ảnh đó, cảm xúc đó không bao giờ tôi quên được trong những năm tháng cuộc đời, nghệ sĩ ưu tú Tiến Hợi xúc động kể. Nghệ sĩ Tiến Hợi nhớ lại những tháng ngày in dấu ấn cuộc đời diễn xuất của ông, sau thời gian dàn dựng, thì cuối cùng cũng đến ngày vở diễn ra mắt duyệt tại Nhà hát lớn thành phố Hà Nội. Hôm đón tiếp mời quan khách của Bộ Chính trị, các đồng chí Ủy viên Trung ương Đảng và những lãnh đạo quân đội về dự. Ngồi ở hàng ghế khán giả có Đại tướng Võ Nguyên Giáp, bác Vũ Kỳ, Tổng Bí thư Nguyễn Văn Linh, bác Đỗ Mười. Buổi duyệt đầu tiên ấy diễn ở Nhà hát lớn Hà Nội đã thành công, cảm xúc lúc đấy không bao giờ có thể quên được. Tình cảm của khán giả dành cho nghệ sĩ dạt dào, sâu lắng lắm. Áp lực của tôi là phải làm sao thể hiện vai đó đạt được bao nhiêu, thì hết sức mình. Tôi diễn hết mình say sưa bằng toàn bộ khả năng diễn xuất của tôi, bằng lòng kính trọng vô bờ đối với bác, bằng cả tình yêu say mê của thời tuổi trẻ lần đầu đảm nhận vai diễn lớn. Khi vở diễn kết thúc, tôi ra chào khán giả thì toàn bộ khán giả đứng lên vỗ tay. Khi tôi diễn trên sân khấu thì ở dưới khán giả dâng trào nước mắt, và họ không kìm được nước mắt. Sau khi tôi diễn xong, Đại tướng Võ Nguyên Giáp lên tặng hoa cho tôi. Miệng Đại tướng cười nhưng nước mắt chảy ràn rụa và Đại tướng chỉ nói được 2 từ, cảm ơn, cảm ơn. Đó là cảm xúc mình thấy mình đã thành công đến khi rút vào trong cánh gà, rồi vẫn còn tiếng vỗ tay. Sau đó, bác Vũ Kỳ là người đã từng ở cạnh bác, là thư ký của bác, vào phòng hóa trang của tôi, chờ tôi tẩy trang xong, ông ôm tôi khóc, vỗ vai tôi nói, tốt quá, cảm ơn nghệ sĩ, cậu trẻ thế này mà cậu thể hiện được thần thái của bác. Tôi xem, tôi xúc động quá. Đúng vậy, đây là vở kịch khi ra mắt khán giả đã gây được tiếng vang, vì dư luận lúc đó rất quan tâm đến vấn đề nổi cộm, chống tiêu cực, biển thủ công quỹ. Nhiều người muốn xem sự việc sẽ được giải quyết như thế nào. Và càng hồi hộp hơn một sự việc có thật trong lịch sử được dàn dựng, và đưa lên sân khấu ra sao. Trong vở kịch Đêm Trắng có cảnh bác Hồ đập bàn, chỉ tay vào mặt đại tá cục quân nhu mắc tội biển thủ công quỹ. Đêm Trắng, được diễn hơn 300 đêm khắp các tỉnh biên giới phía Bắc để phục vụ bộ đội, và đồng bào dân tộc. Ông dưng nhớ lại, đêm nào cũng thế, khán giả kéo đến rất đông. Có một kỷ niệm, khi tôi diễn ở thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ, vở kịch đến hồi bác nói chuyện với bộ đội, chiến sĩ về việc người đại tá cục quân nhu biển thủ công quỹ, thì có một cụ già đứng dậy giơ tay bảo, xin phép bác cho cháu phát biểu ý kiến. Tôi bị bất ngờ. Bà cụ cảm giác bác gần gũi như đang hiện hữu trước mắt, khán giả liền bảo, cụ ơi, cụ ngồi xuống đi để mọi người đang xem. Bảo vệ lách vào đưa cụ già ra. Cụ già ngồi ở cánh gà để chờ tôi. Diễn xong vở kịch, tôi xuống. Lúc đấy vẫn còn mặc nguyên quần áo Bác Hồ và chưa kịp tẩy trang, đến cạnh cụ và bắt tay cụ, tự nhiên cụ quỳ thụp xuống vái. Tôi đỡ cụ dậy bảo, cụ ơi, cháu chỉ là diễn viên, cháu đóng vai Bác Hồ. Bà cụ chậm rãi nói, tôi biết chứ, nhưng sống động quá. Tôi xúc động quá. Và cụ kể ngày xưa chính cụ là cán bộ trong trung đoàn đóng quân ở biên giới phía Bắc tham gia chống Pháp. Cụ như bao đồng đội khác, đã trải qua thống khổ vì ăn không đủ, chịu những cơn sốt rét rừng hành hạ vì thuốc không có để uống. Mùa đông giá buốt, áo không đủ ấm vì có áo trấn thủ để cấp cho bộ đội, thì chính tay đại tá quân nhu này đã biển thủ, rồi lấy vỏ xuôi đập dập, may vỏ ngoài bọc để giữ ấm cho người, nhưng không ngờ mưa xuống ngấm ngủn và ướt hết, làm giảm sức chiến đấu của chiến sĩ. Chính vì thế Bác Hồ phải trực tiếp đi điều tra, xuống thăm tất cả các đơn vị bộ đội thời chống Pháp, để biết thực tế bộ đội chiến sĩ chúng ta khổ thế nào, và quay về Bác hứa cương quyết giải quyết vụ này, thấu đáo để trả lại lòng tin của nhân dân đối với quân đội. Bà cụ nói là đã từng trải qua giai đoạn đầy khó khăn đấy, và khi thấy nghệ sĩ đứng trên sân khấu gần gũi, thân mật, tự nhiên quá thì tình cảm ấy ập đến với người dân, như bà khiến bà không thể nào kìm được cảm xúc. Bà cụ bảo, tôi cảm giác bác đang hiện lên bằng da bằng thịt ở ngay trước mắt tôi. Vở kịch Đêm Trắng, sau đó đã đem đi công diễn phục vụ các chiến sĩ biên giới phía Bắc 300 suất. Sau 300 suất diễn đó đã tạo đà cho nghệ sĩ Tiến Hợi, thể hiện nhiều hơn vai Bác Hồ trong các tác phẩm nghệ thuật. Năm 1987, nghệ sĩ ưu tú Tiến Hợi về công tác tại Nhà hát kịch Hà Nội. Thời kỳ này, ông được đạo diễn Long Vân mời đảm nhận vai Bác Hồ, Nguyễn Tất Thành trong phim Hẹn gặp lại Sài Gòn. Đây là bộ phim điện ảnh đầu tiên nói về Bác Hồ thời trẻ. Với nghệ sĩ Tiến Hợi thì đây cũng là một bước ngoặt lớn, bởi trước đó ông chưa bao giờ đóng phim điện ảnh. Lúc đó tôi đã gần 30 tuổi mà lại hóa thân hình ảnh Bác Hồ thời trẻ nên cũng có chút khó khăn. Nhưng tôi đã trao đổi với đạo diễn và ekip làm phim, làm sao để có được vai Bác Hồ gần gũi, mộc mạc và chân thật nhất. Khổ nỗi, thời kỳ Bác Hồ rời bến cảng Nhà Rồng, lên tàu sang Pháp lại có rất ít tài liệu ghi lại. Duy nhất chỉ có tác phẩm của nhà văn Sơn Tùng, và khi đoàn phim vào quay ở Huế, tôi cũng phải thường lân la hỏi các cụ già xem thông niên thời đó sống như thế nào, phong tục tập quán thời đó ra sao. Từ đó, tôi biết để xây dựng hình tượng nhân vật thông niên Nguyễn Tất Thành có nghị lực,
và chí khí cách mạng, nghệ sĩ ưu tú Tiến Hợi kể thêm. Đặc biệt, trong bộ phim Hà Nội mùa đông năm 1946, lấy bối cảnh Bác Hồ trong giai đoạn lịch sử khi ra lời kêu gọi toàn quốc kháng chiến, sự thể hiện thành công của nghệ sĩ ưu tú Tiến Hợi đã góp phần đưa bộ phim đoạt giải bông sen bạc. Nghệ sĩ ưu tú Tiến Hợi tâm sự, bằng tấm lòng yêu quý Bác Hồ vị cha già của dân tộc Việt Nam, trong mọi tác phẩm ông thể hiện sân khấu, điện ảnh, truyền hình và phát thanh, ông đều cố gắng nuôi dưỡng cảm xúc nguyên vẹn với mỗi lần hóa thân hình tượng Bác. Đặc biệt, bất kỳ lần nào bước chân lên sân khấu để thể hiện hình tượng Bác Hồ, ông cũng đều nghiên cứu và tính toán rất nghiêm cẩn. Từ động tác, ánh mắt, tác phong và lời nói, để hình tượng của Bác phù hợp với mỗi thời kỳ lịch sử. Với nam nghệ sĩ, việc thể hiện hình tượng Bác Hồ, thời kỳ người còn ở chiến khu là nhiều tư liệu nhất và cũng khó nhất. Bản thân ông cũng thích thể hiện hình tượng Bác Hồ ở thời điểm nhất, vì tâm lý nhân vật cho đến hoạt động của Bác phong phú nhất. Xuyên suốt sự nghiệp diễn xuất với hơn 30 năm đóng vai Bác Hồ kính yêu của dân tộc, được đánh giá là diễn viên thể hiện vai Bác Hồ xuất sắc nhất trên cả hai lĩnh vực sân khấu và điện ảnh. Nghệ sĩ ưu tú Tiến Hợi từng tâm sự, nhiều khi tôi đi ra ngoài đường, gặp mọi người, họ cứ hay nói hình như tôi bị nhiễm vai diễn của Bác Hồ, hay sao mà từ dáng đi, dáng tay, tác phong giống Bác như thế. Bản thân tôi thì không nghĩ đến chuyện đó nhưng người ngoài họ quan sát thấy. Đôi khi đi tập, ngồi nói chuyện với các ông chị em trong đoàn, tự nhiên giọng nói lại nảy lên chất giọng cũng rất giống Bác. Sau khi đóng vai Chủ tịch Hồ Chí Minh trong vở kịch Đêm Trắng, hơn 300 đêm cũng là mối tình của ông chớm nở với người đảm nhận hóa trang vai Bác cho ông. Số là nghệ sĩ ưu tú Nhữ Đình Nguyên là người ở hãng phim truyện Việt Nam, ông không thể theo đoàn kịch mãi được, nên đã cử một cô học trò đảm nhiệm việc này đi theo đoàn. Ban đầu ông và cô nữ hóa trang quê Nam đàn xưng hô chú cháu, rồi chuyển thành ông em từ lúc nào. Tình yêu đến một cách thật nhẹ nhàng, tự nhiên, và họ đã tổ chức đám cưới. Năm 1988, ông chuyển về công tác tại nhà hát kịch Hà Nội, vợ ông cũng cùng đi theo ông. Cuộc sống khó khăn, chị chấp nhận thôi làm nghề diễn viên để ở nhà mở cửa hàng may có thêm thu nhập, cho chồng yên tâm công tác. Ông bao giờ cũng là gương mặt đạo diễn lựa chọn đầu tiên khi giao đóng vai Bác Hồ. Và bao giờ người hóa trang cho ông không ai khác chính là vợ ông. Ông kể, ông về Nam đàn quê Bác nhờ sư thầy làm lễ xin rước tượng Bác về nhà, để thờ cúng. Ông có 2 người con trai. Năm 1989 khi đang đóng phim Hẹn gặp lại Sài Gòn, thì vợ ông mang bầu cậu con trai đầu. Năm 1990 là năm kỷ niệm 100 năm ngày sinh nhật Bác Hồ, cũng vào năm này vợ ông sinh con đầu lòng, nên ông đặt tên con là Nguyễn Vương Thành. Ông bảo ông đóng vai Nguyễn Tất Thành, ông họ Nguyễn, vợ ông họ Vương, lấy 2 họ của vợ và chồng ghép vào làm tên đệm cho con. Một dấu mốc đáng nhớ thứ hai là năm 1996 ông tham gia phim Hà Nội mùa đông năm 1946 đạo diễn nghệ sĩ nhân dân Đặng Nhật Minh. Quay xong bộ phim thì vợ ông lại mang bầu, đến năm 1997 vợ ông sinh cậu con trai thứ hai, ông đặt tên là Nguyễn Vương Nam. Ông bảo, 2 cậu con trai gắn liền với 2 bộ phim truyện nhựa mà ông thể hiện. Đấy là mốc lịch sử của gia đình. Ngót nghét gần 30 năm nay, ngoài việc đóng vai Bác trong phim truyền hình, điện ảnh, sân khấu, ông còn tham gia nhiều các chương trình sự kiện, lễ hội tại các tỉnh, thành phố và gặt hái nhiều thành công trong sự nghiệp diễn viên với một vai diễn gần như chuyên biệt ấy. Khán giả điện ảnh biết đến ông qua vai Nguyễn Tất Thành trong phim Hẹn gặp lại Sài Gòn năm 1989. 8 năm sau, ở tuổi 40, ông được đạo diễn Đặng Nhật Minh mời tham gia phim Hà Nội mùa đông năm 46, vào vai Chủ tịch Hồ Chí Minh khi người 56 tuổi. Nghệ sĩ Tiến Hợi từng giành các huy chương vàng hội diễn sân khấu toàn quốc năm 1992 vở Xin lĩnh án tử hình, vai Chủ tịch Hồ Chí Minh, huy chương bạc vở Vùng lạnh tại Liên hoan sân khấu toàn quốc năm 2018 vai ông Sinh. Các vở kịch thành công ông từng đóng có Xin lĩnh án tử hình, Vùng lạnh, Chùm hài oái, Oăm đời, Sám hối, Vòng đời, Vị thánh trong mơ, Những người con Hà Nội. Các bộ phim ông tham gia gồm Hà Nội mùa đông 46, Hẹn gặp lại Sài Gòn, Hoa ban trắng, Hoa ban đỏ, Dãy bàn 4 người, Cảnh sát hình sự, Người phán xử, Bi kịch chưa đặt tên. 4 giờ sáng nay, đúng ngày 10 Tết, trái tim của bạn tôi, nghệ sĩ ưu tú Tiến Hợi ngừng đập. Vĩnh biệt bạn. Vô cùng thương xót, nhà văn Nguyễn Quang Vinh vừa chia sẻ trên trang cá nhân sáng sớm nay. Chia sẻ thêm, nhà văn Nguyễn Quang Vinh cho biết ông bàng hoàng và thương xót khi nhận được tin buồn từ người thân của nghệ sĩ ưu tú Tiến Hợi. Sáng sớm nay, vợ ông Tiến Hợi chỉ kịp nhắn cho bạn bè một câu, chưa kịp nói gì về nguyên nhân hay bệnh tình. Trước đó, cũng có thông tin ông từng điều trị bệnh liên quan đến tim hoặc cao huyết áp. Theo nhà văn Nguyễn Quang Vinh, kế hoạch nghệ sĩ ưu tú Tiến Hợi tham gia chương trình ngày 7 tháng 5 Đại tướng Võ Nguyên Giáp, người con của làng do ông làm đạo diễn đã không trở thành hiện thực. Tiến Hợi là một trong những diễn viên hiếm hoi nhất thể hiện tốt nhất hình tượng Bác Hồ. Một là ông có ngoại hình giống, hai là tiếng nói chuyện cũng giống hệt luôn, ba là ông tham gia rất nhiều vai diễn về Bác Hồ từ điện ảnh, truyền hình, sân khấu, sự kiện. Nhà văn Nguyễn Quang Vinh nói, cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi, nhớ bấm đăng ký kênh và theo dõi những video tiếp theo của chúng tôi nhé.
Chúc các bạn luôn vui vẻ, hạnh phúc trong cuộc sống.